Đây là một phiên bản siêu đơn giản dành cho những người muốn học chơi D&D. Ok, xin chào mọi người, và nếu như các bạn đã click vào video này thì chắc chắn các bạn muốn chơi D&D. Và trong video này thì mình giới thiệu cho các bạn một phiên bản D&D nhưng mà nó là đơn giản hóa. Và đây là phiên bản mới hỗ trợ cho những cái người muốn tiếp cận D&D nhưng mà lại không có thời gian nghiên cứu những quyển sách siêu dày. Đó chính là Perrin in Pibrook. Nếu các bạn cần thì mình sẽ để link ở phần comment nhé. Perrin in Pibrook là một phiên bản dành cho những người mới tiếp cận với D&D và nó làm cái giản lược hết sức có thể cho những người chơi mới, cả DM và cả những người chơi bình thường. Nếu như không tính cái bìa thì phần hướng dẫn chơi của Perrin in Pibrook chỉ có 3 trang giấy thôi, và nó ngắn hơn rất nhiều so với những cái hướng dẫn chơi khác. Ngoài ra thì các cái character sheet nó sẽ được giản lược đi một chút và nó sẽ chỉ mang những cái gọi là cơ bản nhất cho một người chơi để các bạn có thể hiểu được. Bây giờ chúng ta cùng đến với cách chơi D&D nhé. Đầu tiên phải nói thì D&D là một tựa game kết hợp giữa kể chuyện và nhập vai. Tức là trong cái trò chơi này thì các bạn sẽ tham gia một cái cốt truyện, một chuyến phiêu lưu, và trong này các bạn có thể làm được hầu hết tất cả các việc miễn là các bạn muốn làm và cái người dẫn chuyện, hay ở đây gọi là Dungeon Master, cái ta là DM ấy, cho phép, hoặc là nó cũng không kinh tởm quá được. Nhưng mà nếu cả cái bàn chơi của bạn đều đồng ý những cái ý tưởng đấy thì ok, thoải mái ra. Luật chơi của trò này thì rất là đơn giản, nó sẽ có một số cái bước như sau. Đầu tiên thì DM sẽ mô tả cái tình hình hiện tại này, mô tả các cái môi trường xung quanh này. Bước tiếp theo đấy là người chơi quyết định đưa ra hành động, và bước cuối cùng đấy là DM sẽ mô tả kết cục của hành động đó. Ở trong D&D thì chúng ta sẽ có một cái bộ công cụ hỗ trợ, đấy chính là những viên xúc xắc hay xí ngầu. Thì đối với cái phiên bản D&D Perrin in Pibrook, các bạn sẽ cần ít nhất là một cái D20, tức là một cái viên xí ngầu hay xúc xắc có 20 mặt như thế này, nó kéo dài từ 1 đến 20. Ngoài ra thì sẽ cần thêm một cái là D6, là một cái viên xúc xắc cơ bản 6 mặt. Còn nếu như các bạn có nhiều hơn hoặc là các bạn có công cụ hỗ trợ tung xúc xắc thì càng tốt. Ngoài ra thì các bạn sẽ cần chuẩn bị thêm là giấy và bút. Và theo kinh nghiệm của những người chơi D&D lâu rồi thì người ta sẽ gợi ý các bạn dùng bút chỉ và giấy như bình thường để chúng ta có thể tẩy xóa dễ dùng hơn. Ở đây thì chúng ta cũng có một vài cái nhân vật được xây dựng sẵn và các bạn chỉ cần lấy những cái tờ này và chơi thôi. Ngoài ra thì ở cái server Funky Dungeon Master các bạn cũng hỗ trợ và tạo ra thêm được hầu hết các class còn thiếu. Nếu các bạn muốn thử, các bạn có thể tham gia cái server Discord của Funky Dungeon Master để các bạn có thể tìm hiểu thêm về D&D nhé. Trong Perrin in Pibrook thì một cái chuyến phiêu lưu này các bạn sẽ kéo dài trong khoảng từ 60 đến 90 phút. Và trong này thì các bạn sẽ chú ý nhiều đến cái phần nhập vai cũng như là hiểu thêm một số cơ chế của D&D. Chúng ta sẽ có một số luật sau khi các bạn chơi nhé, hãy chú ý điều này. Đầu tiên sẽ nói đến hành động của một người chơi hay là một nhân vật. Người chơi sẽ có hành động và hành động đấy sẽ có thể là thất bại hoặc thành công. Nó sẽ được quyết định thường là do một cái D20. Đấy, khi các bạn tung một cái D20 thì chúng ta sẽ có nhiều cái phần chúng ta sẽ phải check hay là kiểm tra. Nếu như các bạn vượt qua một cái con số chỉ định nào đó thì chúng ta sẽ thành công, còn nếu như các bạn không vượt qua được thì chúng ta sẽ thất bại. Tùy theo việc các bạn thành công hay thất bại thì DM sẽ mô tả cho các bạn biết là cái kết cục sẽ ra sao. Trong hành động thì tất nhiên sẽ có một thứ mà chúng ta luôn luôn phải nghĩ đến, đấy chính là tấn công. Khi mà tấn công ấy, nếu như các bạn dùng các vũ khí thông thường để tấn công thì các bạn sẽ phải chú ý đến một chỉ số, đấy là Armor Class hay là AC, tùy. Thì AC của một người chơi nó sẽ quy định sẵn ở trong cái bảng trò chơi rồi, và việc của các bạn muốn tấn công ấy, là các bạn phải tung một cái D20, và khi một kết quả xác định các bạn sẽ cộng thêm các cái chỉ số mà có ghi trong cái tờ của các bạn trong cái việc tấn công đấy. Nếu mà vượt qua được cái AC của đối phương ấy, thì các bạn tính là tấn công thành công, còn nếu không thì sẽ là thất bại. Sau khi mà các bạn xác định tấn công chúng thì chúng ta sẽ roll down, chúng ta sẽ tung những cái xúc xắc và xác định lại lượng down. Bởi vì theo ngoài đời thì đúng không, khi mà các bạn vung ra một cái đòn đánh hay các bạn muốn tấn công người khác thì không phải đòn đánh nào các bạn tạo ra cũng có một lượng sát thương giống nhau. Có những cái đòn đánh chỉ làm cho người ta cảm thấy như là mũi đốt thôi, nhưng có những đòn đánh có thể khiến cho người ta phải nằm viện đến vài tháng. Trong D&D cũng như vậy. Ở trong D&D sẽ có một cái gọi là DC hay là Difficult Class. Nếu như các bạn chơi Battlegate hay là xem stream Battlegate hoặc là các bạn chơi trên YouTube Battlegate, các bạn cũng sẽ thấy cái việc mà người ta tung một cái D20 đó, nó ghi Difficult Class, đấy chính là độ khó khi các bạn làm cái gì đấy.
Thì trong D&D nó có rất nhiều thứ và nó liên quan đến 6 cái chỉ số cơ bản của chúng ta. Đó chính là Strength này, Dexterity này, Constitution này, Intelligence này, Wisdom này và Charisma. Thì những cái chỉ số đấy sẽ hỗ trợ chúng ta có những cái điểm thông thạo để chúng ta có thể vượt qua một cái difficult class nào đấy quy định theo cái sự kiện mà chúng ta tham gia. Ví dụ như chúng ta có một cái sự kiện là chúng ta sẽ lockpick hay là mở khóa, chúng ta sẽ có một cái difficult class lay of hand, thì cái này nó phải liên quan đến cái việc là bạn có cái độ khéo léo như thế nào ấy. Các bạn sẽ phải tung một cái D20 và nếu như các bạn vượt qua được cái difficult class đấy thì các bạn sẽ mở khóa thành công, còn nếu mà không thì các bạn có thể bị gãy chìa chẳng hạn. Đó, nó rất là thường nhật đúng không? Đấy là những sự kiện mà chúng ta có thể gặp phải trong cuộc sống của chúng ta. Tiếp theo chúng ta cần chú ý ở đây đấy là advantage và disadvantage, tức là lợi thế và bất lợi. Lợi thế và bất lợi thì chúng ta thường gặp khi mà chúng ta đang ở trong một cái trận chiến hay là trong một combat. Mình có thể mô tả đơn giản là lợi thế tức là bạn sẽ tung ra 2 cái D20 và lấy kết quả cao hơn, còn bất lợi chúng ta sẽ tung ra 2 cái D20 và lấy kết quả thấp hơn. Thường thì lợi thế chúng ta sẽ gặp những cái tình trạng như kiểu là mình đang ở high ground chẳng hạn, hay là mình đang ở cái vị trí mà đối phương không nhìn thấy thì mình được lợi thế khi đánh chúng, hoặc là chúng đang tập trung vào số khác và không để ý đến mình và mình đánh người ta không có cái trạng thái phòng bị tốt ấy. Thì đấy là lợi thế. Còn bất lợi thì là khi mà mình đứng cạnh một kẻ địch nhưng mà mình đánh một kẻ địch khác ở xa thì mình sẽ bị bất lợi và mình lúc đấy đang bị sao nhãng, vừa phòng vệ cái người đằng sau mình vừa phải tấn công người đằng trước, thì đấy sẽ là cái disadvantage. Hoặc là đơn giản hơn, tức là khi mà bạn đứng cạnh một người như thế này và mình thay vì bạn đánh gần hay dùng những cái như kiếm hay là dao đánh gần, các bạn lại phát cung bắn thì lúc đấy bạn sẽ bị disadvantage, tức là bạn tự đưa mình vào thế khó hoặc là bạn bị đưa vào thế và nó khó. Và cái phần tiếp theo chúng ta cần phải nhớ đấy là hit point. Hit point hay HP, đấy chính là cái điểm dân dã chúng ta hay gọi đấy là máu. Đấy. Tức là khi mà các bạn hết máu thì các bạn trong game này chúng ta sẽ không chết ngay, mà chúng ta sẽ ở trạng thái là bất tỉnh. Thường thì chúng ta sẽ phải tung xúc sắc để xác định là mình sẽ sống hay chết, và nó sẽ kiểu BO5 ấy, tung 3 lần sống thì sẽ sống, mà 3 lần chết thì sẽ chết. Còn nếu trong khoảng thời gian đấy mà có người ra và hồi phục cho mình thì mình lại sống lại thôi. Đấy là những cái mà các bạn cần phải nhớ khi mà các bạn tham gia một cái trận D&D đơn giản. Trò chơi này thì sẽ là những cái tương tác rất là đơn giản giữa người chơi và Dungeon Master. Chúng sẽ theo kiểu là xen kẽ với nhau. Đôi khi thì những người chơi tự tương tác với nhau và Dungeon Master sẽ ở ngoài và chuẩn bị các thông tin để có thể nhảy vào bất cứ khi nào mà người chơi cần đến. Đấy là một thứ hay của D&D. Đây là một game chúng ta sẽ tương tác và xây lên những cái câu chuyện. Vậy nên là chúng ta sẽ không phải lo là sao biết chơi game này khó thế. Các bạn chỉ cần tham gia thôi và chúng ta sẽ có những câu chuyện. Đôi khi các bạn không cần phải biết rõ toàn bộ mọi thứ, các bạn chỉ cần biết vừa đủ là các bạn có thể tận hưởng được niềm vui rồi. Và tiếp theo sẽ là những cái tip cho Dungeon Master. Trong cuốn sách này có ghi luật số 0: hãy vui vẻ. Nếu tất cả người chơi đều quyết định thay đổi một cái luật lệ nào đấy và họ đồng ý thì chúng ta sẽ thay đổi, vui là được. Tiếp theo ở đây đấy chính là hãy là một người biết ủng hộ và quan tâm đến cái người chơi. Nếu như các bạn đang nhập nhằng thông tin là DM phe nào thì bản chất DM sẽ là người hỗ trợ cho những người chơi, và có thể nói là DM và những người chơi ở trong một đội, và DM sẽ thường chỉ thắng khi mà người chơi cảm thấy đây là một câu chuyện vui và đáng nhớ. Có những cái người mà thắng bởi vì là họ muốn trừng phạt người chơi ấy, hay là họ muốn là mình làm bố và chúng mày phải nghe tao. Có thể là những cái người chơi đấy thuộc dạng là thì thực sự mình cũng không hiểu là như thế nào, nhưng mà nói chung thì DM vui và người chơi cảm thấy vui là được. Tức là nếu mà DM muốn làm bố rồi mà người chơi muốn làm con ấy thì cũng không sao cả, họ vui là được. Đấy thôi, nó chỉ hơi khác với những cái gì mà quyển sách này đã ghi. Tiếp theo của DM sẽ là nên dùng cái từ đúng rồi và hoặc là không, nhưng mà để có thể hỗ trợ người chơi một cách tốt nhất, để cho họ có những cái ý tưởng mới xảy ra. Nhiều khi mình nói không được, tức là họ sẽ không thể nghĩ đến cái việc để xử lý nữa, mà chúng ta sẽ nghĩ ra một cách nó cực đoan hơn. Mà chúng ta nói là không được nhưng mà có thể làm cách này chẳng hạn, thì người chơi sẽ cảm thấy là hóa ra là vẫn còn cách khác, thế thì mình sẽ nghĩ thử xem, biết đâu cái cách này đi em cảm thấy ok, thay vì việc là mình áp đặt cái tư duy lên người chơi, đúng không nào? Tiếp theo ở đây đấy chính là hãy dùng trí tưởng tượng của mình, hãy để cho nó bay bổng và các bạn sẽ tưởng tượng ra một cái bối cảnh cực kỳ hay. Bạn sẽ sẵn sàng mô tả chúng một cách tốt nhất. NPC hay là non-player character sẽ là cái công cụ tốt nhất để cho các bạn thực hiện
cái tương tác với người chơi. Ở đây người ta ghi là NPC Idle Voice, tức là NPC chính là cái lời nói của bạn. Thì bạn sẽ nhập tâm vào những cái NPC đấy, suy nghĩ dưới góc độ của NPC đấy là NPC đó sẽ làm gì và nói như thế nào. Nếu như bạn có thể dùng những cái ngữ điệu hay là tông giọng nó thay đổi theo tính cách hay là cách làm của NPC đấy thì nó sẽ là một câu chuyện tuyệt vời. Tiếp theo sẽ là cho phép những biến thể. Mình biết là các bạn sẽ rất là chán khi mà các bạn xây dựng ra một cái câu chuyện nó đang đi theo một cái chiều này rồi. Tuy nhiên thì người chơi chỉ vì một cái hành động nào đấy nó không nằm trong tính toán của bạn mà làm cho câu chuyện nó rẽ sang hướng khác. Nếu như bạn là một người chơi mang tính chất xây dựng, bạn sẽ sẵn sàng xây dựng và cho phép người chơi đi theo hướng đó, và trong lúc đó thì bạn có thể tùy cơ ứng biến tạo ra những câu chuyện sao cho vẫn có thể nắm được về cái câu chuyện ban đầu của bạn. Có thể bạn sẽ skip ra một số phần bạn đang chơi, nhưng mà dù sao thì sẽ đi đến cái đích đến mà bạn muốn, thay vì việc là bạn áp đặt họ là mày không được làm cái này nhá, phải đi theo cái này của tao và cái đoạn này không được. Và tip cuối cùng ở đây đấy chính là bạn cần phải lắng nghe người chơi của mình. Bất kể người chơi nói với bạn trước mặt toàn thể mọi người hay là họ tế nhị, họ góp ý ở phần ngoại sau cánh gà, thì bạn cũng nên để tâm và tiếp nhận nó một cách tích cực nhất. Bởi vì suy cho cùng thì những người chơi đó cũng chỉ là muốn cho cái cuộc hành trình hay là cái trải nghiệm của họ được tốt lên thôi. Vậy nên là các bạn nên tiếp nhận điều đó, và chúng ta sẽ có những cái chuyến phiêu lưu hay hơn ở những lần sau. Và vừa rồi thì mình đã giới thiệu cho các bạn về cách chơi của tựa game D&D một cách đơn giản nhất. Có thể là nó sẽ hơi khó hiểu nếu như bạn là một người đã từng chơi D&D. Tuy nhiên thì đối với một người mới chơi, các bạn chỉ cần làm theo những gì mà mình đã nói thôi. Hay đơn giản là các bạn vừa đọc quyển sách đấy và xem những gì mình vừa nói. Nó sẽ giống như một cái Việt Sáp thôi mà. Trong cái quyển sách này chúng ta sẽ có những cái nhân vật, những cái chuyến phiêu lưu có sẵn rồi và các bạn chỉ cần chơi theo thôi. Mình đảm bảo là các bạn sau khi mà đã thử rồi, các bạn sẽ hiểu cách chơi tựa game này. Thế nhá. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye.